quá tuyệt vời. Nói tuyệt vời đấy. Con mất yêu cái bố đây bố ơi. Đầu tròn ấy. Bởi vì lâu năm con khốn nạn cái bố đây bố ơi, ta lỗi cho con bố ơi. Ôi sương vụn hết. Cứ để ông nào mà tốt. Chỗ nào ông nhớ đừng để. Bố ơi, khổ ơi. Con Nguyễn Văn Quyết con trai của bố Nguyễn Văn Hùa đây bố ơi. Mấy năm này thì con khốn nạn, con cũng được ở nhà với bố, con cũng được thân bố, nó sao là bố ơi. Phải là vải ni lông thì người ta mới... Phải là vải cốt. Con xin lỗi bố, con ngàn lần xin bố, con ngàn lần xin lỗi bố. Hay ta giữ cho con, thằng Quyết khốn nạn của bố đây bố ơi. Chết nó, chồng vào này dơ lên không hở. Răng bác vẫn còn mấy cái thôi nhỉ? Con xin lỗi bố, bố ơi. Con là thằng Quyết đây, con là thằng Nguyễn Văn Quyết cửa bố.